Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Hello cả nhà. Sài Gòn Mãi Nhớ đang có mặt ở đây là phía sau nhà thờ Đức Bà Sài Gòn, chỗ vòng xoay Phạm Ngọc Thạch, Lê Duẩn, thống nhất cũ đó cả nhà. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ xin chia sẻ đến cả nhà những hình ảnh trên đường Phạm Ngọc Thạch, là đường Duy Tân xưa. Một con đường đẹp với hai hàng cây tỏa bóng mát đã từng in đậm trong ký ức của rất nhiều người Sài Gòn và đã đi vào ca từ trong một bài hát của cố nhạc sĩ Phạm Duy. Trả lại em yêu, khung trời đại học, con đường Duy Tân, cây dài, bóng mát. Đây là trung tâm thương mại Diamond Plaza, nằm ngay góc giao lộ Lê Duẩn, Phạm Ngọc Thạch. Chỗ này là giao lộ Phạm Ngọc Thạch, Nguyễn Văn Chiêm bên phải và Alexander Road bên trái. Nhà văn hóa thanh niên số 4 Phạm Ngọc Thạch, phường Bến Nghé, quận Nhất. Nơi đây chính là trụ sở của Tổng hội Sinh viên Sài Gòn trước năm 75 đó cả nhà. Tòa soạn báo Công an Nhân dân số 6 Phạm Ngọc Thạch, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Đến đây là đã đến khu vực Hồ Con Rùa rồi đó cả nhà. Nằm ở nơi giao nhau của ba con đường Phạm Ngọc Thạch, Trần Cao Dân và Võ Văn Tần, Trần Quý Cáp cũ. Hồ Con Rùa được xây dựng vào khoảng năm 1965 đến 1967 và trùng tu chỉnh trang từ năm 70 đến năm 74. Hiện tại thì hình tượng con rùa bằng hợp kim đỡ trên lưng bia đá lớn ghi tên các nước viện trợ cho Việt Nam Cộng Hòa hồi đó không còn. Khu vực này giờ rất bằng phẳng, sạch sẽ vì vừa được thành phố lát đá vỉa hè, lắp đặt ghế ngồi và hệ thống chiếu sáng hồi tháng 4 năm 2022 đó cả nhà. Tòa soạn báo Khăn Quàng Đỏ, địa chỉ 12 Phạm Ngọc Thạch, quận 3. Địa chỉ số 10 Phạm Ngọc Thạch là trụ sở đội tuần tra dẫn đoàn của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố.
Cao ốc Citadine là tòa nhà văn phòng cho thuê tại số 20-22 Phạm Ngọc Thạch, quận 3. Nhà hàng ẩm thực quê nhà tại số 28 Phạm Ngọc Thạch, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Đoạn này cũng là mấy cao ốc cho thuê văn phòng. Đây là tòa nhà Báo Nhân dân, địa chỉ 40 Phạm Ngọc Thạch, quận 3. Tòa nhà 42 Phạm Ngọc Thạch này là văn phòng đại diện của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Chỗ này mấy năm trước là nhà hàng phòng trà của vợ chồng ca sĩ Cẩm Vân Khắc Triệu. Hiện đã không còn hoạt động. Có lẽ đã đóng cửa từ hồi đợt dịch Covid-19 đó cả nhà. Chốt đèn tín hiệu giao thông này là ngã tư Phạm Ngọc Thạch, Điện Biên Phủ, Phan Thanh Giản cũ. Trung tâm Anh ngữ Apollo tại số 58 Phạm Ngọc Thạch, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Bên cạnh là con hẻm vô quán gánh đặc sản Nha Trang tại số 58/4 Phạm Ngọc Thạch. Quán Lão Trư mới mở gần đây, chuyên các món nướng tại số 68 Phạm Ngọc Thạch, quận 3. Chỗ này có diện chân mài phong thủy to lớn hoành tráng quá cả nhà. Địa chỉ 90 Phạm Ngọc Thạch, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Giờ mời cả nhà chuyển sang xem tiếp bên trái đường nha cả nhà.
Đây là tòa nhà văn phòng Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tại số 1 Phạm Ngọc Thạch, phường Bến Nghé, quận Nhất. Chỗ có chữ The Nice Tailor, mấy năm trước là nhà hàng con gà trống. Nghe nói là biệt thự của ông bà Ưng Thi, chủ rạp Red và rạp Đại Nam Sài Gòn xưa đó cả nhà. Ngã tư này là Phạm Ngọc Thạch, Nguyễn Thị Minh Khai, là đường Hồng Thập Tự cũ. Căn biệt thự lâu năm tại số 3 Phạm Ngọc Thạch giờ là phân viện khoa học công nghệ giao thông vận tải phía Nam. Đoạn này là mấy quán cà phê đẹp gần khu vực Hồ Con Rùa. Đây là cổng phụ của trường Đại học Kinh tế, là trường Đại học Luật khoa Sài Gòn hồi trước đó cả nhà. Đây là ngã tư Phạm Ngọc Thạch, Nguyễn Đình Chiểu, Phan Đình Phùng cũ. Địa chỉ 21 Phạm Ngọc Thạch, quận 3 chỗ này từng là cơ sở đầu tiên của trường Đại học Quốc tế RMIT Việt Nam. Hiện trường đã có cơ sở mới rất rộng lớn ở Nam Sài Gòn, quận 7, nên địa chỉ này không còn sử dụng nữa. Câu lạc bộ Bida Bảo Bình tại số 35 Phạm Ngọc Thạch, quận 3.
Chỗ lùm cây xanh này là lối vô quán cà phê Okio Duy Tân. Đến đây chúng ta sẽ được thưởng thức cà phê ngon trong biệt thự có không gian rất đẹp và thoáng mát. Căn biệt thự cổ xưa, xinh xắn, duyên dáng mà mình thích nhất trên đường này, 45 Phạm Ngọc Thạch, quận 3. Hiện đã được thành phố đưa vào danh sách bảo tồn nhóm 2 là giữ nguyên kiến trúc bên ngoài đó cả nhà. Tòa nhà 51 Phạm Ngọc Thạch, quận 3, hiện là văn phòng Bộ Y tế tại thành phố Hồ Chí Minh. Đây là ngã tư Phạm Ngọc Thạch, Điện Biên Phủ, là đường Phan Thanh Giản cũ. Chỗ này là chung cư 57 Phạm Ngọc Thạch. Sát kế bên là chung cư 59 Phạm Ngọc Thạch. Cả hai chung cư này đều là chung cư cũ. Địa chỉ 61 Phạm Ngọc Thạch đang đóng cửa này, những năm 80 là xí nghiệp in số 4. Hiện đã dời về khu công nghiệp Vĩnh Lộc ở quận Bình Tân. An Khánh Building là tòa nhà cho thuê văn phòng mới được xây dựng những năm gần đây. Địa chỉ 63 Phạm Ngọc Thạch, quận 3. Chỗ có treo lá cờ đỏ là đường vô chung cư 67 Phạm Ngọc Thạch đó cả nhà. Đến đây là đã tiếp giáp đường Võ Thị Sáu, Hiền Dương cũ, cũng là hết đường Phạm Ngọc Thạch rồi đó cả nhà. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.